cái gì mà dễ chịu dữ vậy ta? Bộ hối tiếc vì bỏ lỡ cơ hội chịu rủi mình hả? Làm gì còn cơ hội nữa hả cưng? 1, 2, 3, vô! Chào chị. Sống khá dữ vậy ta? Đâu? Anh đã biết. Bộ anh ngưng đùa xíu là anh sẽ chết hả? Cô làm gì ở đây vậy? Làm sao đây?